Kính thưa hiền huynh hiền tỷ và các bậc cao trọng tiền bối, vì tiểu muội còn nhỏ đang học hành chưa có điều kiện tạo công quả, nên tiểu muội muốn đem lời ca tiếng hát của mình ca về giáo lý đạo Cao Đài, lời mà cha trời mẹ mẫu và Đức Phật Quan Âm dạy tu hành. Và nay con cũng thành tâm cầu khẩn cha trời ơn trên ban hồng ân cho đất nước Việt Nam ngày càng giàu mạnh, nhân dân Việt Nam ngày càng ấm no hạnh phúc, cả thế giới lúc nào cũng cộng hưởng hòa bình. Và con cũng cầu mong ơn trên cha trời mẹ mẫu ban thêm cho nền đại đạo ngày càng rạng rỡ, sức khỏe các vị tiền bối luôn được dồi dào và bổn đạo hữu tu hành ngày càng tinh tấn. Đầu tiên, tiểu muội xin hát bài thơ về đạo đức. Người không đạo như hồ không đáy, chứa bao nhiêu nó chảy bấy nhiêu. Người tròn đạo đức xuôi chiều như thuyền thấm nước, gió xuôi hướng đường. Đạo tâm nhân chân dương không khí, muôn vật nhờ bao quy hấp nuôi. Thánh hơi khỏe khoắn mừng vui, chấm qua đua nở phất mùi thanh hương, làm cho đàn thông thương trên dưới. Phước đức lành nhận rơi khắp chúng, nhờ đây nhân vật dạy dùng, nhờ đây mở thoát cổ trùng bước lên. Người học đạo là nền chân lý, nhờ sức người lập trí đạt thành. Luyện tu chiếm địa vị lành, đạo khai tâm tánh bạch thanh quê từ. Người có đạo cũng như có ngọc, ngọc không trao nên dốc nên hình, thì đâu có vẻ đẹp xinh. Đức là trao luyện đạo hình ngọc kia. Đạo đức để xa lìa nhau mài, thì khác gì thuyền lại không sông. Đứng là nước chảy lưu thông, tấm nhuận khắp cả nông sông gọi nhờ. Người quân tử bao giờ bỏ đức, đức làm nên thước mực cho người. Đức còn muôn vật tốt tươi, đức minh minh đức răng khơi cho đời. Đức cao thượng Phật trời do đó, đức thánh hiện sáng tỏa hơn sao. Đức như cây có vỏ bao, cây mà không vỏ cây nào sống lâu. Đức tô điểm thanh cao giá phẩm, đức từ hòa thuận tâm bốn phương. Đức là
là người dân yêu thương đức âm vô lượng à, phải tường mái à, cao đức âm đức dồi dào minh mẫn đức lưu hành im ấm tự nhiên đức ưa gần với thánh hiền người làm âm đức à, là tiên trên trần âm đức tự như dần trăng chói à, không khoe mình hay giỏi cao sang sửa mình chánh đáng hoàn toàn trong người như ngọc như vàng chân châu mười sáu năm quần khai đại đạo mẹ muốn con hiểu thạo lý chân lời vàng thầy chỉ thiện hơn bên con mẹ chuyện cây đàn không dây dạy con trẻ đừng gây tội ác chỉ trẻ thơ tạo ta phước lành dạy con chớ giọng lời danh dạy con đâu đẻo trưởng thành cõi trần Phật tiên thanh lắm lần gian thế nhiều dắt con khuyên để nhiều lời ngắn vì trẻ dạy ham chơi đứng trong phú quý chiều mới sai dùi mẹ trông trẻ ngậm ngùi nhỏ lệ thầy nhớ con có hiểu chăng vì con mẹ luôn băn khoăn che già còn hỡi không mặn thảm sầu khe khắc bấy cơ màu táo quá trao chắc thay lòng dạ trẻ thơ mới cười giỏi khóc băn qua thanh minh bỗng thấy lững lờ mây đen phận liệu yếu chặt then kính nghèo kiếp hồng nhan bạc bẽo lắm con đào tơ trăng khuyết đến tròn tròn rồi lại khuyết đâu còn ánh trong quằn quại trong dòng tứ khổ quanh mình con hầm hô dậy đầy cuộc đời khéo vẽ bằng mây bức tranh trần cánh hiếp dây lại ta ôi kiếp sống muôn ngàn khổ nào dùng khổ vui để tạo nó ra bé bàn thương xót sống qua sớm tàn tôi nở nghĩ ra thêm phiền hai nữ phai ngửa nghiêng lầm lãng chia phe đàn rải rang bốn phương
phận dân đời đau đôi đường, ít con hiểu thấu tụng nương bóng tường. Cùng thọ nhau một sự nam nữ, mà phải nam hiểu chữ tu trì, còn bên phải yêu nữ nhi, giặt vào trôi nổi ly bì nam ham quyền tước con xa nẻo tranh, mến bạc tiền lo mãi bon chen. Thấy vàng con rất vui mừng, thấy thầy con lại những buồn rầu. Con không hiểu gì đâu con có, con không trường vàng đỏ trắng xanh, chỉ ngày con lại đi quanh, chỉ con cứng lặng hiên đình con lai. Trong bốn chữ tụ tại khi sắp, nơi biển tình con mắc phần nhiều, nơi tình dò rối trăm chiều, lửa tình ngùng ngùng đốt thiêu con thờ. Còn nhỏ dại bé thơ chẳng hiểu, dòng sắc tình chi thiểu lỗi lầm, thì mau cải quá hồi tâm, tu hành tối trước che chăm ơn nhiều. Tu chẳng phải vẽ theo nhiều chuyến, tu làm lành trao luyện tánh tình, tu lo nhân ái công bình, tu kèm bốn tánh điển linh trời người. Tu chẳng quán nhõng nhằn sớm tối, tu quên mình trong kệ trong kinh, tu gìn giữ dạ quang minh, tu tâm rèn tánh thanh bình mới tu. Tu lần dẹp ngút mù dũng dòng, tu thương nghèo bình đẳng kẻ sân, tu trừ phàm tánh mỗi đàn, tu sao bất động không than không mừng. Tu học hỏi mà đừng tự phụ, tu tâm can thường ngủ cho thông, tu dìu dắt kẻ giống dòng, tu hành cô độ lạc hồng hồi quê, tu chỉ dẫn mỗi bề thường làm, tu chia sầu sắc thảm với nhau, tu hành trí nhớ lãng sao, tu làm việc ít chung nhau hưởng phần, tu vui vẻ tinh thần hoạt bát, tu nhìn lòng như thác nước trong, tu tham thiên địa hiểu thông, tu thành chánh quả mới mong độ đời. Con nương náu trong thời tu tiến, lần bước đi như kiến tha mồi, hoang vuông đại độ con
con ráng trả rồi nghe con. Lời mẹ dạy lòng son ghi lại, chỉ cho nhau nẻo quay đường ngay. Màn chi những tiếng cháy bay, lòng con đừng nản ngơ đắng cay đau trường. Cánh ít kỷ là đường chấp ngã, nẻo vô minh tan rã thần hồn. Chim khôn lửa nhanh mai khôn, con miền lửa chánh mà tôn mời hiền. Phải biết mình mới thạo nhân tâm, muốn người ra khỏi lạc lầm, trước con phải hiểu đạo thâm của thầy. Mẹ lần dệt ngút mây an lỗ, nơi mê đồ con cố gắng lên. Ba lần chướng ngại cho quên, tâm đang khéo sáng không quên từ lường. Nơi phong trần là trường không quá, mẹ khuyên con buồn bã diệt trừ. Dép lần hai chữ ý tư, trực quan phát huệ chân như vẹn dình. Không dĩ ngã là hình bác ái đem nụ cười đổi trái tiếng thân. Người đau khóc chỉ dỗ an, thanh cao hy vọng mở đàn người đi. Phận của con nữ nhi yếu điều, sự tề gia phải hiểu nên thông. Khuyên rằng thiện trí con chồng, tinh thần ung đúc gái hồn đi. Rung động trí mong manh trẻ dài, cảm quá lần khuyên phải răn lành. Hoàn toàn tâm tánh trẻ thành, ấy nhờ công mẹ dỗ dành. Bấy lâu công thập ngoạt công sâu đền đáp, nghĩa hoài thai nghĩa tạc bên lòng. Sanh thành ơn tở biển đông, trọn câu hiếu thảo mới mong nên người. Cây có cõi con ơi mai sống, nước có nguồn mới độc thành sông. Con người trước có tổ tông, sao đòn hậu tấn qua công sầm bài. Thờ cha mẹ chớ sai tất giả, kính ông bà nợ trẻ thanh khâm. Nuôi con nên dốc bao năm, con nuôi cha mẹ tính hồng
ngày đêm. Ơn dưỡng dục nhớ thêm đừng bớt, nuôi cha già chia sơn gánh sầu. Mẹ lờ tóc điểm ban đầu, mắt mù tay điếc hay đau đớn trời. Dưỡng nhi để hậu thời đáy lão, phận làm con phải bao ân kia. Họ quỳnh danh nó còn bia, hoặc nồng nắp lạnh chẳng lìa chẳng lơi. Con bất hiếu ắt trời khó thứ, khinh ông bà mắng chửi mẹ cha. Cố kim thấp chúng ta bà, những người vô đạo đâu là sống dài. Lắm phen rồi mẹ khuyên trai lẹp, gốc gì đâu sanh sát cấm ngăn. Cùng tình duyên lạc đồng bằng, thú cầm vẫn thể linh căn thượng hoàng. Bởi chân thú chẳng quang minh lắm, cần trao dồi rửa tắm nhiều giờ. Nhái con là lũ em thơ, nỡ nào nhìn nhỏ xác sơ thân hình. Tuy chẳng nói thân hình giống tàn, cũng biết ăn biết khát biết đau. Với da lóc thịt làm sao có ngôi sao uống quyết đào đàn. Em nhìn con thú sắp đêm làm thần, dây quanh mình đen nghịch những người. Tay dao tay búa nói cười, thú kêu thảm thiết nhìn người gian lắm. Lòng nhân bác ai, thả tôi ra tôi chạy thăm con. Trẻ trong trẻ sợ gầy mòn, ơn này ghi tặng trả cho ngày sau. Mặc cho thú lệ trào buồn bã, những người kia nghiêng ngả reo hò. Vô tình qua mưa gió gió, biết đâu lòng thú qua lo qua sầu. Khi mạnh khỏe kê đầu làm giếng, giúp đỡ người chẳng biết kêu la. Dầm sương dài nắng phơi da, sống làm tôi mỏi xác già sẽ thấy
hãy thay đổi anh cho thanh đạm. Ta đừng nên nhiên đánh thú cầm, ăn ngon sướng miệng bao năm, hòn kia quán nhỏ ngàn năm còn hoài. Thượng đế sanh muôn loài gian dân, chiếc chân thần ẩn tân bên trong. Bởi nên những kẻ nở lòng giết loài cầm thú sân rồng tội căn. Con nên hiểu mỗi lần giết thú là con làm hại đủ thượng thiên. Sát sanh hãy dẫn đến kiên, ấy điều thứ nhất dạy riêng năm lần. Cứ so sánh xác thân cái máy, mỗi ngày đi dẫn chạy dẫn xây, hao lần mòn mới hư chạy, phải cần dầu mỡ cháy đầy mới thân. Muốn linh hồn cõi không siêu thoát thì phải con trai lạc mới mau. Mỗi giờ luyến đáo dồi trao, nhẹ nhàng xác khí ra vào thông thương. Trong tâm trẻ vẫn thường sanh sàng, nhưng có cây khó hạt ly chân. Làm sao tâm ý hiệp quần, đem ngồi chi bảo đổi cơn hồn nàng. Khi còn ở trong hang sâu thẳm, tưởng đâu rằng rừng rậm núi cao ẩn di màu nhiễm xiết bao, ra vào ánh sáng các màu đổi ngay. Con hân hạnh biết ngày gặp đào, học cao đài truyền giao nơi nơi. Vì đơn mê tính con ơi, khả nên dứt bỏ kịp thời trẻ thơ. Con tu phải tôn thờ phụng bái, theo gương lành Phật dạy ngàn xưa. Những điều đọc hiếm khá chừa, rửa lòng sạch sẽ ngăn ngừa ta dụng lễ nghi lần thần thân giới. Gọi biết ơn lời phải Phật răn, chớ nên tư tưởng lố lân. Cũng trời trời cứu khỏi lần tai ương. Con chim ngược năm thường cung tê, tổ tiên nào trực để ăn say. Ấy là kỷ niệm một ngày, nhớ người quá cố ân dài dưỡng sanh. Nực cười trẻ tâm hành nhớ dần, sợ tiền thân lận đận cõi âm. Giết theo giết dẫn rầm rầm, ấy là cội gốc của mầm cha nhân. Con hành đạo hằng ngày đảnh lễ,
sống hương trầm mà để làm chi? Nhìn làn khói cuốn từ bi, xét mình trong sanh lo gì thiên liêng. Con khá nhớ ham thiền tịnh định, giữ tâm con thanh tịnh mới nên. Suy tầm muốn việc chớ quên, chỉ đừng sao xuyến làm nên tàn nghiêng. Sớm chiều dè dặt lắm, trước con lo rửa tâm sạch thân, ngó thời đính trí lần lần, bỏ ngoài thế sự cần phân diện làm. Con phải muốn phải ham mới được ngờ, đúng mỗi ngày mực thương có chừng, chẳng nên bữa tập bữa ngưng, mai đi dài bước ha, chớ dừng chân nghe. Con sẽ gặp nhiều bề rất khó, con bệnh gan trước nhỏ lắm sao, ban đầu chi rất léo sao, nghĩ rằng nghĩ bậy chẳng rào chẳng ngưng. Nhưng nếu trẻ sinh năng tình lấy, lần lượt con sẽ thấy diệu quyền. Trước con giữa vấn đề riêng, dễ bề trong lúc tham thiền gặm suy. Thí dụ tưởng con quỳ bên mẹ, lời dịu dàng mẹ sẽ khuyên con. Trẻ nghe đôi mắt xe tròn, trên thần diêu điện nhiều con hầu kề. Con ghi câu dỗ về của mẹ, con nhớ lời con sẽ khắc tâm. Ấy là một cách giải ngầm, con ngoan để già kéo lầm trẻ ơi. Trước con phải lựa nơi vắng vẻ, định tâm thần con mẹ chẳng xa. Quen rồi giữa chốn lại qua, tham thiền cũng đáng lửa là tìm. Khi thông suốt con ơi khá nhớ, bóng mẹ già lần trở lần qua. Mắt con trong dải ta bà, đen đen bằng tháng ngơ, thân là lặng yên. Trong bóng tối bỗng nhiên có tiếng, màn vô minh lần biên quang minh. Muôn ngàn màu sắc đẹp xinh, ấy là lúc trẻ phàm tình tiêu diêu. Nhờ con bỏ những
điều hạ giới, mà chân tâm vào tới thượng thiên. Tinh thần con khỏe khoắn hiền, phàm tâm nơi cõi hạ thiên tạm ngừng. Phân minh động tình ưng vô tướng, bất giác long cung không nhân thành. Long cung động tình không hình, bỗng đâu có nổ rầm rền bên tai. Khi tình định thường hay yên lặng, thần như tờ rất thẳng rất im. Chân tâm tiếng nhỏ như kim, gian rền giác ngộ không tìm thành công. Được như vậy mới mong đắc quả, đến bực này con đã ung dung. Ngao du vũ trụ khắp cùng, con vui trần thế diêu cung mẹ cười. Vậy mới gọi con người thôn nữ, vậy mới tròn hai chữ tu tâm. Các con nay đã hết lầm, nêu gương hậu tấn kiếm tầm. Học thêm nhìn lịch sử khó kèm lệ đổ, thấy các con thêm hổ giùm con. Đạo khai 16 thu tròn, mà con chẳng xứng làm con mẹ hiền. Mẹ muốn con ngày vui hỏi diễn, đạo quả vàng lưu tiên sử sanh. Phật tiên con được đắc thành, ráng mài nở mắng công sanh của nhà. Thế mới đang mắng nhà đạo đức, thế mới bồi công cực từ lâu. Dạo chơi thế giới muôn bầu, ngày vui cảnh phận đêm hầu liên quan. Mẹ cùng con vui ngày gặp mặt, chiếc cầu vàng mẹ bắt con đi. Nương theo đuốc quế từ bi, nghe lời mẹ dạy nhớ thì nghe con. Và đây chốn đồng đạo tiên cảnh, để khi nào nhàn rảnh xem qua. Thinh thinh sơn thủy môn tòa, thanh thanh tổng bá diêm gia châu bá. Mẹ tả cảnh non bồng là đây, xuất sắc viên mực dây khó dời. Đông đạo tiên nữ dạo chơi, gieo giòn tiếng hạng cảnh trời âm u. Hoàn cảnh đâu thiên thu cũng thế,
đựng một bầu là quê giới châu. Rượu tiên rưng lửng một bầu, chờ con tu đạt ngơ ly màu thượng băng. Con đừng tưởng bạc vàng là quý, hồ sen tiên ngọc thủy hà sa. Nào cây, nào lá, nào hoa, nào gương, nào sắc, xem qua tuyệt vời. Nhìn đến chốn liên trì tiên cảnh, hỏi bàn đào rượu thánh trà tiên. Ta không có bạc có tiền, mà ta cũng vẫn tự nhiên đời đời. Con phải biết hồng trần giả dối, muốn làm tiên phải đổi cốt phàm. Công hầu phú quý đừng ham, trao dồi đạo lý để làm con tiên. Mái đạo trời thầy đang chuyển lập, lập chuyển căn bồi đắp nhân duyên. Kép duyên đã có tại miền, 92 ức linh nguyên của thầy. Thầy xuống thế nó đây cứu độ, những con hiền lửa chỗ tu hành. Lửa sao cho có chỗ thanh, tâm con trong sạch an lên thanh. Để con biết cha trời tuyển lựa, đủ căn duyên thầy lựa Phật tiên. Hữu căn hữu phước hữu duyên, con nào đã hứa xuống miền giúp cha. Nay kỳ ba đại la ân xa, có tội tình hỷ xả thứ tha. Con tu mới được bỏ qua, con ơi con khổ thì cha khổ cùng. Cha cũng biết cùng là số phận, diêu mẫu cũng lận đận vì con. Bởi con phận bạc héo mòn, nên hãy tìm cách cứu con phản hồi. Thầy có cứ chiếu nhồi chiếu khảo, mới hết rằng trọn đạo con hiền. Rằng là trọn đức trọn duyên, nên con tu đáng ngờ thầy yên dưỡng lòng. Đời quá khổ lòng trong trôi nổi, bởi thương con nông nổi thầy đây. Con ơi thầy khổ cả bầy, các con lặng hợp mơ cả ngày lần đêm. Nhìn xuống thế về đêm u uất, bóng ma bày chầu chực tôi ra. Con nào yếu ớt kéo tha, rồi ra nông nổi lết la kêu. Cầu cho hết cơ sầu quán nán, bởi sầu đau nỗi loạn lòng mình. Cũng còn tay ách hình linh, nước trôi gió cuốn
Nếu biết đó tình thương hòa hiệp, lấy chữ đồng cùng tiếp với nhau. Con ơi cứu giúp làm sao để con thoát khỏi nghiệp nào nặng trần gian quá nặng, làm sao đây nhưng đặng con tu. Con ơi trần thế mình mù, làm sao ra khỏi mình mù trần lao. Thầy khuyên con nào nghe dài, thầy dạy con làm lại này đây. Con nên chuyển đổi việc này, tìm ra manh mối của thầy, tháo cho hết để mà trong sạch, sạch nợ nần hơn sạch đeo đây. Chánh đi đừng mượn đừng dai, nếu mà dính phải ấm ngay bỏ liền. Con cũng biết vì tiền mà khổ, bởi vì đâu bị chỗ keo lời. Keo lời đủ thứ vậy thôi, vậy mà ai cũng bị lôi khổ hình. Con nên cố chí tình bỏ dứt đi cho đức đoạn lìa dũng dòng tâm kia, nhất tâm chỉ muốn khóa chìa chói ngân, chói cho được bốn ngân giữ chặt, tự tướng hình giữ chắc cột y. Thêm ba tướng ấy tức thì dục tình của cái chuyện gì cũng hơn. Đừng nghĩ tới lòng không trong sạch, nghĩ tới lui nó mất vào trong, rồi ra bị kéo lòng vòng, không đành nhất hẳn thì không được gì. Thầy nói hết chuyện chi con hiểu, hiểu được rồi con hiểu phải hành. Con hành có pháp luyện phanh, nhờ ra luyện đạo mới thành mới nên. Con phải luyện cho bền chí chặt, lúc lung linh con bắt ngồi yên. Đừng cho tâm nghĩ đảo điên, ngồi thiền đến tỉnh giữ yên trong lòng. Lục tự niệm đi dòng sao khúc, tưởng mỗi nơi mỗi khúc có thầy, thì thầy chuyển đổi con đây, chiếc cho thần khí chuyển xây lên đều.
lên trên đỉnh bao nhiêu cũng chứa, đỉnh Tam Quế có lửa thiên nhân, Tam Quế kết tụ quân thần giữ gìn ngày lớn, dần dần thoát ra đó công quan của cha đất đào, đắp kim thân đi dạo ta bà, dạo chơi mỗi chốn đại la, chỗ nào cũng biết nói ra hiểu liền. Khi xuất thần non tiên khắp chốn, tới chừng đó tiên bổn chứng gì, xác trần hôi thôi bỏ đi, con về bạch ngọc cha thì rước con, hãy được dạy hết còn lên xuống, hết lo con lên xuống cảnh trần, chờ ngày mở hối mừng tân ra đời lập đất này phần đón tiên. Đời cũng hết người hung tàn bạo, với bây giờ con thảo phải làm, kỳ này con biết kỳ tam, tam kỳ phổ đồ hoa, con làm hay ghê. Này linh quang ác tà bông xê, buổi hoàng hôn thượng đế thảm trường, rớt lệ ở trong tay phương, nơi tòa bánh ngọc nhìn thương con hiền. Do bởi con lụy phiền tham ái, lấy miền trần kênh lại bạn bè, nào đâu thủ hướng chở che, ân đầy phước báo nở khoe điện lành.
thân mà dùng diệu pháp, tu cho lòng hỏi hạp huyền di. Chữ tu còn chớ hiếu kỳ, chữ tu phải đến vậy thì bên trong. Đáp đền ơn huyền khung trí thường, đáp đền thầy bằng chữ tu trì. Trên đời buồn khổ đôi khi, không tu lắm nỗi lầm đi cuốn sầu. Cơ khảo đảo bởi lòng không chánh, nên tà ma dây đến các con. Khảo cho thân thể heo con, tâm sầu bạch phát hao mòn nhân lương. Kinh khí thần báo linh chẳng dừ, thì còn đâu pháp chủ quyền minh. Tôi đen u ám tâm linh, gây ra nghiệp chướng tội tình biết bao. Nhớ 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 tâm hào chân hành, cứ một lòng chánh pháp dồi trao, thì con phân đỉnh vàng thao, Phật hình sáng rỡ một màu tinh bao. Lòng chí quyết thiết tha vì đạo, dám hy sinh mới tháo nghiệp quan. Dù cho trong hiểm nguy nào, chúng dai sát cánh đạo vàng tỏa hương. Thầy đã sẵn tình hương cứu thế, thầy cũng cho quỷ cây sắp bài, để sàn để xảy cho hay, lọc lừa tà mi khảo bài. Khi đến lúc mỏi mòn buông bỏ, lợi cùng danh con rõ đọc mầm, quay về chánh giác chân tâm, các con mới thoát tà tâm dẫn đường. Vì đại đạo tầm phương cứu nạn, tâm thiết tha tỏ rạng thần minh. Đóng lòng nơi chốn thiên đình, thầy ban ơn quê công trình đáng nâng. Thầy chứng trẻ tuổi tên ghi bàn, bội đức công sáng lập đạo cha. Vui câu chánh pháp là an, niết bàn tại thế đạo vàng sáng tâm. Vui chân lý âm thầm khải ngộ, cơ linh thiên thầy bố hồng ân. Lắm ngôn lắm hạnh đức cần, các con đệ tử chuyên cần luyện nhau. Là bổn đạo giặc dè cẩn trọng, để tâm không đừng vọng đừng mê. Danh hư cõi thế ủ ê, buông đi tâm sáng trở về cùng cha. Vui với đạo hương hoa tỏa ngát,
cận kề bên Bồ Tát Như Lai. Có gì quý nhất trần ai, có bầu đạo pháp mà say vui huyền. Quyền huyền diệu thần tiên thiện hứng, khí thanh thiên ấn chứng tâm linh, truyền tâm cảm hứng nơi mình, sáng soi diệu cảnh luôn nhìn qua vui. Thiên lý đạo ngọt bùi tâm thề, rưỡi ân ban nào dễ con ơi. Cao ngôn thấu lý tin lời, tuyệt nhiên siêu xuất thay trời đổ chân. Vui quả đạo thơm tho khó tường, thấm vào lòng chi hướng thanh cao. Đẹp màu đạo pháp đài cao, Phật hình sáng rỡ anh hào đạo hương. Luôn tâm niệm kêu sân thiết thạch, giữ chân lòng thanh bạch đừng quên. Luyện tu chí quyết vững bền, làm nên kỳ tích tuổi tên sáng người. Thanh thanh tịnh nghe lời khai giáo, điểm linh thiêng chỉ đạo quyền cơ. Chí tâm chí kính phụng thờ, xứng danh đệ tử thiên thơ bản vàng. Là con của con càng ghi nhớ, để thầy dùng lòng chớ lung lay. Theo thầy, thầy chỉ y bài, đừng mòn một lối thiên thai bước vào. Không dương bận tâm hào chiếu tỏa, chẳng buộc ràng mở ngõ quyền linh. Hùng dương tiếp bước đăng trình, ngàn năm tội hướng thiên đền hướng chứng. Con trẻ lòng vàng đạo tỏ, điển thanh thiên khai ngõ cơ thâm. Thâm thâm di diệu ngấm ngầm, chuyển xây trần thế Quan Âm thi hành. Đã đến lúc tam thanh hiển lộ, để cho đời tỉnh ngộ tầm tu. Thần quang dẹp phá mây mù, khai minh tâm trí răng tu hướng nhờ. Nền đạo pháp bây giờ thầy nắm, là chủ ông thầy chăm chọn ai. Một lòng vì đạo cao đài, một tâm chi thiết Như Lai đắc thành. Tâm chân chất biển lành hâm ướm,
lòng bạch thánh thầy nhuộm hồng ân. Các con tu luyện chuyên cần trời già ban bố định phân rõ ràng, tâm mở rộng đạo càng sáng tỏ, trí huệ minh luôn ngó vào trong, quyền quang chiếu sáng minh thông, tỏ tường chân lý chân ông dài tròn. Lòng kiên định lần dò thiên ý ngõ vô vi tầm lý vô vi, ngày đêm bồi luyện anh nhi qua cùng trời đất thiên thi em lòng. Vui với đạo tâm không gian dữ, trọn lòng chung thầy ngự tâm con, cứ y như bước đường mòn lời thầy thiết thánh dạng son con tường. Tâm từ ái tình hương trang rải hòa vào trong vô ngại con ơi, thiên nhân hiệp nhất tuyệt vời, thầy con là một con trời khâm tuân. Theo mạch đạo quân chương đầm ấm, dưỡng Phật hình thêm thắm thêm tươi, qua lòng nở rộ đón mời, ngày sau sáng lãng dựng với ai trần. Nhớ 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 văn lần thiên ý, nghe nghe con chân ly khắp cùng, một bầu đạo pháp ung dung thầy ban thưởng kẻ trọn chung trọn thề. Nơi cõi thế bốn bề bao đổi, thầy độ con gỡ gói các con, nhẹ nhàng nghiệp quá tiêu mòn, vui say mùi đạo con còn lo chi. Để tâm chánh trường thi công quả, lo đắp bồi đạo cả quyền kỳ, quyền di nói đạo vô di, bên bờ công cõi phi phi về thầy. Cơ đức phận quan thế âm dài, vui các thiền luyện ca quá lòng, tinh thần thế giới đại đồng, chúng ta xây dựng sang trong đạo vàng. Thầy chú tế ân ban để mũi sự mạng hành từ buổi này đây, Phật tiên thần thánh đổ gầy cho người trung hiếu ra tay giúp đời. Tình đồng đáo đáo trời đang chiếu,
thấu hiểu quyền cơ. Đạo tròn đức sáng trường thi, ngọc danh đề án Mâu Ni rạng ngời. Lo tu luyện không nơi tâm trí, đem ý minh dụng lý siêu nhiên. Hành tàn nhẫn nại định kiên, giúp người tỉnh thức trần miền hồi tâm. Tâm chân chánh chẳng làm quỷ kế, tâm sanh trong tê thế độ đời. Ly chân thấp chúng trần giới, tinh thanh hiểu thấu mấy lời giải khuyên. Vui vui bước đăng tiên hồi về, vui vui mừng huệ trí bừng khơi. Một lòng chân pháp Như Lai, người tu thành đạo trần ai đẹp màu. Tươi thắm những công hầu thầy chứng, đẹp đạo đơn ân chứng quyền linh. Mừng hiền đế buổi công trình, ngàn năm bất hoại công minh chứng tròn. Sen chính phẩm thơm tho ngào ngán, vị ngôi xưa bát ngát hương tiên. Chúc cho đệ muội phi nguyện, lời thề vẹn giữ đừng tiên hoặc trần. Lo công quả định phần đã rõ, lo công phu kim tỏa hào quang. Ráng ngời thánh thể ấn ban, quần tiên đẹp già thiên đàng thầy vui. Cố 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 rèn chui thêm nữa, để vàng rồng thử lửa đẹp tươi. Qua lòng khoe sắc tươi cười, năm màu quần hỏi cho người theo gương. Đức hạnh sáng tình hương vô tận, qua giải bao quan hận nghiệp quan. Giờ nay thanh thoát nhẹ nhàng, vì đời gieo đạo lạc an cho đời. Đời đau khổ tới thời như thế, đời tranh giành dương kế quỷ ma. Phận ma cũng ở nơi ta, biết lừa biết lòng tâm ta tiêu tan. Vui tiếng quá nớt thân đại đạo, vui thành công khảo đạo vượt qua. Hỡi người đại đạo sống pha, còn chi do dữ đường ta rộng đường. Muôn đến cảnh bồng lai nước dưỡng, thì ngày đêm linh dược dưới chân. Phận hình chói sáng thẳng đàn, vượt qua ma chướng